Hơn 60 thương hiệu đã hợp tác và bộ phim Tàng Hải Truyện đã xếp hạng nhất. Số lượng thương hiệu bộ phim truyền hình được toàn bộ đài tuyển dụng kể từ năm 2022 là cao nhất. Và Youku đã đứng đầu về số tiền đầu tư kể từ năm 2025. Xếp hạng là S+ và thị phần là 40,1% và đứng số 1. Bộ phim truyền hình ăn khách đầu tiên chiếm hơn 40% thị phần vào năm 2025. Độ phủ sóng toàn diện trên đám mây đã vượt quá 40% và xếp hạng đầu tiên. Tính đến thời điểm hiện tại, thị phần của Vân Hà là 40,1% đã khiến cho bộ phim Tàng Hải Truyện trở thành bộ phim ăn khách đầu tiên vào năm 2025 với thị phần Vân Hà trên 40%. Độ phủ sóng toàn diện trên đám mây đã vượt quá 40 và số lượng phát lại theo ngày theo thời gian thực đã vượt quá 100 triệu. Tổng số lượt tìm kiếm nóng trên mạng đã tích lũy hơn 6.000. Chủ đề chính trên Tàu Jin đã vượt quá 10 tỷ và được xếp hạng top 1 trên danh sách phim truyền hình Tàu Jin trong 17 ngày liên tiếp. Tàng Hải cũng đã trở thành nhân vật được yêu thích nhất và dẫn đầu danh sách nhân vật thống trị màn ảnh Vân Hà ở biên độ lớn. Bộ phim này được biết đến là một cú nổ kép truyền hình và Internet và là một bộ phim truyền hình ăn khách phi thường. Thành tích như vậy thực sự xứng đáng và bộ phim này không chỉ có cốt truyện hấp dẫn mà còn thể hiện hơn 18 loại di sản văn hóa phi vật thể. Thẩm mỹ và di sản văn hóa phi vật thể của Trung Quốc cũng được đón nhận nồng nhiệt. Độ nổi tiếng của Tiêu Chiến trong giới giải trí và bộ phim này cũng đã chứng minh rằng đẳng cấp hàng đầu của Tiêu Chiến không chỉ dựa vào ngoại hình mà khả năng diễn xuất của anh ấy cũng rất ấn tượng. Có thể nói diễn xuất của Tiêu Chiến giống như bức tranh thủy mặc dài, thoạt nhìn thì đây là một bức tranh vẽ bằng cọ tinh tế. Sau khi nhìn vào bức tranh trong một khoảng thời gian dài, bạn sẽ nhìn thấy rằng nhịp điệu kéo dài của những khoảng trống là điều hấp dẫn nhất. Tiêu Chiến không bao giờ dựa vào ngôn ngữ cơ thể khoa trương hay cảm xúc mãnh liệt để thu hút sự chú ý, mà thay vào đó anh ấy sử dụng những thay đổi tinh tế trong đôi mắt, khuôn mặt và cơ thể để truyền tải sâu sắc những cảm xúc nội tâm phức tạp của nhân vật. Diễn xuất của anh ấy là lột tả từng lớp tâm hồn của nhân vật mà không phát ra bất kỳ tiếng động nào. Cảnh Tàng Hải đi nhận tin nữ vương Đông Hạ đến Đại Ung, Tàng Hải một thân hồng y đi trong tuyết tuyệt đẹp đến nao lòng. Nhưng cảnh này cũng là có dụng ý của đạo diễn Trịnh Hiểu Long. Tàng Hải đã bắt đầu đi bộ khi đi làm có nghĩa là gì? Tàng Hải vẫn luôn nhớ lời dặn của cha, xe ngựa ngồi đó mãi sẽ biếng đi bộ và dần rồi sẽ không thể xuống được nữa. Hầu gia đã không còn và giờ Tàng Hải trở về là chính mình. Nhiều người nói rằng oan oan tương báo trả thù xong thì bản thân cũng trở thành người giống vậy. Tuy nhiên đạo diễn Trịnh Hiểu Long đã dùng chi tiết nhỏ này để nói rằng Tàng Hải sẽ không bao giờ như vậy. Và hơn nữa bây giờ Tàng Hải mới đi bộ là rất hợp lý, không thể sớm hơn. Trong phim cảnh ngựa bị dọa dẫn đến xe ngựa nghiêng ngả lại khá nguy hiểm, ngược lại đi bộ lại giúp cho Tàng Hải nhìn rõ tình hình xung quanh hơn. Tào Công Công lại rất uy tín, Lận đã không giết Tàng Hải bởi Tàng Hải bây giờ cũng là quan tam phẩm. Không ai dám ám sát Mệnh quan triều đình giữa đường, đã không còn cảnh giới đi ngoài đường tùy tiện bị bắt về làm thầy phong thủy như trước đây nữa. Và đạo diễn muốn nói rằng cương vị hiện tại của Tàng Hải hoàn toàn phù hợp để ngồi vào bàn cùng với nữ vương Đông Hạ hợp tác. Trong bộ phim Tàng Hải Truyện, Tàng Hải do Tiêu Chiến thủ vai là một nhân vật phức tạp. Việc diễn giải vai diễn này đã cho phép khán giả cảm nhận được sự vướng mát bên trong và số phận quanh co của anh ta. Tàng Hải từ một chú thỏ trắng ngây thơ có vẻ ngoài đơn giản, dần dần đã thức tỉnh và trở thành bậc thầy về các âm mưu chính trị. Tiêu Chiến đã dùng đôi mắt để định hình tâm hồn của nhân vật này, và đặc biệt là trong bối cảnh Tàng Hải mang trong mình mối thù truyền kiếp, biểu cảm ánh mắt của Tiêu Chiến được thể hiện rất tốt. Khi mới bước chân vào kinh thành tiến vào Bình Kim Hầu Phủ, ánh mắt của Tàng Hải tràn đầy sự sợ hãi và cảnh giác, ánh mắt luôn cụp xuống như một con nai hoảng sợ. Trong cảnh Bình Cầm Hầu đột nhiên xuất hiện, Tiêu Chiến đã khắc họa hoàn hảo nỗi lo lắng của Tàng Hải khi sợ bị nhìn thấu, thông qua những chi tiết tinh tế trong đôi mắt láo liên và chuyển động nhẹ ở cổ. Khi cốt truyện ngày càng sâu sắc, Tàng Hải dần chiếm được lòng tin của Bình Cầm Hầu bằng trí tuệ của mình. Và những thay đổi tinh tế trong biểu cảm ánh mắt của Tiêu Chiến cũng theo đó mà xuất hiện. Tàng Hải bắt đầu dám nhìn thẳng vào mắt của người khác, ánh mắt sắc bén. Khi anh ta thảo luận vấn đề với Bình Cầm Hầu, ánh mắt của anh ta tràn đầy sự dò xét và cám dỗ, như thể đang cố gắng hiểu suy nghĩ của đối phương. Và đồng thời anh ta cũng khéo léo chứng minh giá trị của bản thân đã khiến cho Bình Cầm Hầu ngày càng tin tưởng anh ta hơn. Trong cuộc đấu trí giữa Tàng Hải và Bình Cầm Hầu, Tiêu Chiến đã tạo nên một nhân vật có tính cắt kép. Đối mặt với sự cám dỗ của Bình Cầm Hầu, Tàng Hải đã cúi đầu hành lễ, trên môi nở nụ cười nhưng trong mắt vẫn lộ ra vẻ thờ ơ và hận thù. Sự hận thù trong ánh mắt anh ta giống như lưỡi dao băng ẩn chứa trong làn gió xuân, sắc bén nhưng không lộ liễu. Sự thay đổi phức tạp trong giao tiếp bằng ánh mắt này đã đặc biệt rõ, và nhất là trong các cảnh tranh luận. Khi Tàng Hải rót trà cho Bình Cầm Hầu, thân trên của hắn cung kính như người hầu, nhưng khi máy quay chuyển động, hắn lại lặng lẽ phác họa kế hoạch trả thù bằng đôi chân. Sự thay đổi trong ánh mắt của anh ta diễn ra nhanh đến mức gần như không thể nhận ra. Từ nịnh nọt đến hung tợn trong ánh mắt đã khiến người ta cảm nhận được sự chuyển động của nhân vật bên trong. Tuy nhiên, Tàng Hải không phải là người hoàn toàn vô cảm. Khi đối diện với bạn bè và người yêu, ánh mắt của anh ta lại tràn đầy sự dịu dàng. Khi đối diện với người bạn thân nhất, ánh mắt của anh ta tràn đầy sự tin tưởng và ỷ lại. Khi đối diện với Ám Hương Đồ, ánh mắt của anh ta tràn đầy sự trìu mến và kiềm chế. Tuy nhiên, đằng sau tất cả sự dịu dàng này vẫn còn vướng mắc và bất lực của kế hoạch trả thù. Trong một cảnh giữa Tàng Hải và Ám Hương Đồ, Tiêu Chiến đã thể hiện cảm xúc phức tạp của Tàng Hải một cách sống động qua đôi mắt.
Khi đối mặt với ám hương đồ, ánh mắt tràn đầy sự yêu thương, nhưng khi báo thù, sự dịu dàng đó lập tức biến mất, thay vào đó là sự đấu tranh và đau đớn. Thông qua những chi tiết này, Tiêu Chiến đã khiến cung bậc cảm xúc của Tàng Hải trở nên phong phú hơn. Và nhìn chung, cách mà Tiêu Chiến thể hiện nhân vật Tàng Hải trong bộ phim Tàng Hải truyện, đặc biệt là cách anh ấy điều khiển ánh mắt tinh tế, thực sự rất độc đáo. Nghệ thuật mắt của anh ấy tạo nên một cuộc đối thoại thầm lặng giữa khán giả và các nhân vật. Mỗi thay đổi ở đôi mắt đều giống như một nước đi quan trọng của một ván cờ, mang theo sự thăng trầm của vận mệnh nhân vật. Đồng thời nó cũng phản ánh tư tưởng triết học dùng nhu khắc cương trong văn hóa truyền thống Trung Hoa, như một nhà phê bình đã nói, linh hồn của toàn bộ phim ẩn chứa trong đôi mắt của Tàng Hải. Sự kiên trì và nỗ lực của Tiêu Chiến chắc chắn sẽ mang đến màn trình diễn tuyệt vời hơn nữa trong tương lai. Và mặc dù còn nhiều thử thách ở phía trước, tin rằng anh ấy sẽ tiếp tục thể hiện từng vai diễn bằng tấm lòng chân thành và truyền tải sức mạnh, và người hâm mộ sẽ tiếp tục cổ vũ cho anh ấy và mong chờ anh ấy tỏa sáng hơn nữa.